Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 13, khép lại tuần 26 tháng 4 cho đến mùng 2 tháng 5 và đưa ra những lưu ý cho tuần mới từ mùng 3 tháng 5 cho đến mùng 9 tháng 5. Mong rằng các quý khán giả theo dõi chương trình tại Việt Nam đã có một cuối tuần nghỉ lễ thư giãn và vui vẻ. Chưa hay chúng ta đã bước vào tháng 5. Thưa ông Trần Khắc Minh, theo ông, liệu năm nay câu nói Sell in May, go away có trở thành hiện thực hay không khi mà các thị trường chứng khoán điển hình như ở Mỹ vẫn đang hừng hực khí thế do phần lớn các nhà đầu tư vẫn tin tưởng rằng chính sách nới lỏng tiền tệ và các gói kích thích kinh tế khổng lồ vẫn tiếp tục duy trì trong thời gian dài? Chào các bạn, chúng ta bắt đầu tháng 5 với số thứ 13 của chương trình Tài chính quốc tế cuối tuần. Trả lời câu hỏi đầu tiên về câu nói của giới đầu tư chứng khoán nói rằng sell in May and go away liệu có xảy ra trong năm nay hay không? Thì chúng ta lấy hai chỉ số đại diện cho các thị trường chứng khoán châu Âu và chỉ số đại diện cho thị trường chứng khoán Mỹ, đó là Euronext 50 và S&P 500. Đầu tiên, chúng ta quan sát khu vực châu Âu. Chúng ta thấy rằng khu vực châu Âu vừa qua đã có những số liệu trong quý đầu tiên của năm là khá xấu. Có một số bài báo cũng như là một số ý kiến của các chuyên gia cho rằng khu vực châu Âu đã đi vào suy thoái kép. Cá nhân tôi thì không cho là như thế, bởi vì suy thoái kép thì khả năng nền kinh tế sẽ suy sụp rất là sâu và kéo dài trong một thời gian khá dài. Tuy nhiên, với những số liệu được công bố gần đây thì chúng ta lại thấy rằng là nền kinh tế châu Âu có khả năng sẽ khôi phục rất nhanh khi mà chương trình tiêm vaccine được mở rộng ra toàn khối. Đặc biệt là các nước có nền kinh tế lớn nhất khối, ví dụ như là Đức, Pháp, Ý, Tây Ban Nha. Và tôi tin tưởng rằng khu vực châu Âu không suy thoái kép. Chúng ta quan sát chỉ số Euronext 50 thì thấy rằng chỉ số này đang có xu hướng điều chỉnh xuống và có lẽ là câu sell in May, go away đã bắt đầu. Và sau giai đoạn điều chỉnh có thể là điều chỉnh 2-3 tháng thì chỉ số này sẽ lại tăng trưởng tốt. Tôi vẫn đánh giá cao thị trường chứng khoán một số nước châu Âu sau đại dịch được khống chế. Nhìn sang chỉ số S&P 500 đại diện cho thị trường chứng khoán Mỹ thì chúng ta lại thấy một viễn cảnh khá là lạc quan của các nhà đầu tư. Đó là các nhà đầu tư vẫn đánh giá rằng Fed vẫn sẽ kéo dài chương trình nới lỏng tiền tệ cũng như là để mức lãi suất thấp trong một thời gian khá dài. Đồng thời, chính phủ Mỹ vẫn đang tiếp tục và có thể vẫn tiếp tục đưa ra các gói kích thích khổng lồ để vực dậy nền kinh tế sau dịch bệnh. Do đó, các thị trường chứng khoán Mỹ, điển hình là chỉ số S&P 500 vẫn tiếp tục tăng trưởng. Tuần vừa qua chúng ta thấy S&P 500 lại đạt đỉnh cao mọi thời đại một lần nữa trước khi điều chỉnh nhẹ xuống. Vậy thì câu nói sell in May, go away có xảy ra đối với thị trường chứng khoán Mỹ hay không? Đây là một câu hỏi khó và để trả lời chính xác thì có lẽ là không có một chuyên gia nào có thể trả lời được chính xác là như thế nào cả. Tuy nhiên, cá nhân tôi thì đánh giá là như thế này. Mọi tin tức, mọi tin tốt cũng như là các mức lợi nhuận khổng lồ của các tập đoàn đã được báo cáo thì đã được đưa vào trong giá của chứng khoán. Và có lẽ để thị trường chứng khoán Mỹ tiếp tục tăng trưởng thì toàn bộ thị trường chứng khoán Mỹ sẽ điều chỉnh trong tháng 5, có thể là điều chỉnh đến tận đầu tháng 10 thì mới điều chỉnh xong. Như vậy, cá nhân tôi cho rằng câu sell in May, go away sẽ thực hiện trong năm nay 2021 đối với thị trường chứng khoán Mỹ và tất nhiên với cả một số thị trường khác liên quan. Kết thúc tháng 4 thì Bitcoin và các cặp tiền tệ chính cũng như là vàng, dầu thô có gì đáng lưu ý không thưa ông? Tuần vừa qua cũng là tuần kết thúc tháng 4 và chúng ta cùng điểm lại một số cặp tiền cũng như hàng hóa chính mà chúng ta vẫn đang theo dõi.
ở trên kênh Tài chính Quốc tế cuối tuần. Trước hết tôi xin có ý kiến ngắn về Bitcoin, đại diện cho thị trường cryptocurrency. Chúng ta thấy Bitcoin sau khi bị bán tháo cực mạnh về dưới 48.000 ở mức trên 64.000 thì đã phục hồi rất mạnh trong tuần vừa qua. Đã có lúc tiến sát 58.000. Trong trường hợp Bitcoin không vượt mạnh ra khỏi mức 58.000 thì rất có thể chúng ta được chứng kiến một đợt bán tiếp theo cho Bitcoin và các đồng tiền altcoin liên quan đến Bitcoin. Cặp tiền quan trọng Euro, đô la Mỹ thì chúng ta thấy trong tuần vừa qua, đúng như dự đoán, thì cặp này đã hồi phục lên xấp xỉ mức 1.2150, sau đó điều chỉnh xuống. Trong ngắn hạn, trước mắt nếu mức 1.2150 giữ vững hay còn gọi là không thể vượt qua thì cặp Euro đô sẽ điều chỉnh xuống, có thể sâu nhất là vùng 1.16 cho đến 1.15 tính theo nguyên lý sóng Elliott. Cặp tiền thứ hai quan trọng trên thị trường đó là đô la Mỹ Yên Nhật thì chúng ta được chứng kiến cặp này cũng hồi phục khá mạnh, đã vượt qua mức 109.2 và đang hướng lên vùng 109.62 cho đến 109.93. Tuy nhiên, chúng ta cần quan sát thật kỹ ngay trong tuần tới. Đó là trong ngắn hạn nếu cặp này không thể vượt qua được mức 110 là mức tâm lý rất quan trọng cho cặp tiền này thì cặp tiền này có thể lại điều chỉnh đi xuống và khu vực điều chỉnh sâu nhất vẫn có thể là 106.7 cho đến 105.7. Vàng hay còn gọi là XAU trên USD. XAU thì không phải là vàng mà chỉ là chỉ số thôi. Nhưng trên các sàn giao dịch thì thường là giao dịch chỉ số. Cuối tuần chúng ta thấy là XAU đã đóng cửa ở mức 1.768 đô la Mỹ một ounce sau khi dao động trong cả tuần với một biên độ khá hẹp. Trong ngắn hạn tôi đánh giá nếu mức 1.756 vẫn được giữ vững thì XAU vẫn còn khả năng hồi phục tiếp lên vùng 1.820 cho đến 1.832 hoặc cao hơn. Nhưng trong trường hợp mức 1.750 bị phá vỡ và xuyên thủng, sau đó dao động dưới mức này thì XAU có thể hướng tới vùng điều chỉnh tiếp theo đó là 1.690 cho đến 1.675 đô la Mỹ một ounce. Crude oil, dầu thô chuẩn Mỹ, ký hiệu là WTI, sau khi đã vượt qua vùng 58 đến 62 thì dầu thô đã lên được vùng dự báo của tuần trước đã tính, đó là vùng 65.2 cho đến 65.55. Cụ thể, mức cao nhất của dầu thô trong tuần vừa qua đạt được là 65.44 đô la Mỹ một thùng. Sau đó thì có xu hướng điều chỉnh xuống. Hiện tại trong ngắn hạn tôi đánh giá có thể sẽ kiểm lại mức 62 đô một thùng hoặc sâu hơn một chút. Tuy nhiên tính về mặt trung hạn thì tôi vẫn đánh giá là giá dầu thô vẫn sẽ tăng trưởng lên vùng 70 hoặc trên 70 đô la Mỹ một thùng nếu không có gì đột ngột xảy ra. Và tiếp theo, xin mời quý vị và các bạn đến với phần Q&A của chương trình. Một trong các chủ đề rất được quan tâm trong số những câu hỏi Q&A gửi về cho chương trình đó là có những đầu sách cơ bản nào phù hợp với những người muốn bắt đầu tìm hiểu để tham gia thị trường tài chính quốc tế. Và sau đây, các bạn có thể tham khảo một vài cuốn có thể tìm đọc, nhưng mà các bạn xin lưu ý rằng điều này không nhất thiết cũng như là không phải là quy phạm. Tôi xin trả lời ngắn gọn các câu hỏi về một số cuốn sách có thể đọc để tìm hiểu và bắt đầu nhập môn về phân tích thị trường tài chính, đặc biệt là phân tích thị trường tài chính quốc tế. Đầu tiên, chúng ta nên hiểu như thế này. Sách trong lĩnh vực này rất là nhiều. Như số trước tôi cũng có nói, đó là các sách về phân tích cơ bản, các sách về phân tích kỹ thuật và sách về tâm lý giao dịch, cũng như là các sách vở khác liên quan thì rất là nhiều lắm. Nhưng với những người mới bắt đầu hay còn gọi là mới nhập môn thì theo ý kiến của tôi thì nên lựa chọn một số quyển kinh điển khá cơ bản và đặc biệt là dễ hiểu, đã được kiểm nghiệm qua thời gian. Chúng ta có thể lựa chọn một số sách ví dụ như cuốn
phân tích kỹ thuật thị trường tài chính của John Murphy. Cuốn này các bạn có thể tìm được bằng tiếng Anh cũng như là bằng tiếng Việt, đã được dịch rồi. Một số cuốn khác thì theo tôi nên chọn lọc và đừng có đọc quá nhiều. Với tôi thì một số cuốn của nhà xuất bản Fin dịch ra tiếng Việt và phát hành như cuốn Giao dịch với phân tích liên thị trường cũng của John Murphy thì cũng rất hay. Một cuốn kinh điển hay còn gọi là khá nổi tiếng của Thomas Bulkowski, đó là cuốn Chart Pattern hay còn gọi là mô hình biểu đồ, phương pháp hiệu quả để tìm kiếm lợi nhuận, cũng của Fin phát hành, thì cũng rất tốt cho các bạn tìm hiểu về phân tích kỹ thuật ban đầu. Với các bạn quan tâm đến thị trường chứng khoán và thị trường hàng hóa thì cuốn Phương pháp VPA, dòng tiền thông minh và hành động giá kết hợp với khối lượng giao dịch của Fin phát hành cũng là một trong những cuốn dễ đọc và dành cho những người nhập môn. Đọc không có gì quá khó. Một cuốn rất đơn giản nhưng cũng rất là hữu ích, đó là cuốn Next Forex, nói về hành động giá hay còn gọi là price action, được nhiều người thích thú và tìm đọc. Với các bạn mới bắt đầu thì có lẽ là không nên đọc quá nhiều, đọc đến đâu thì hiểu đến đấy và nắm chắc những vấn đề cơ bản. Chúng ta lưu ý rằng trong phân tích thị trường tài chính nói chung và phân tích thị trường tài chính quốc tế không đơn giản là chỉ đọc mấy cuốn sách mà xong. Chúng ta cần phải được học hỏi qua những người đi trước, qua những người thầy giỏi và kiểm nghiệm cũng như thu thập kinh nghiệm qua thời gian trải nghiệm với thị trường, chứ không hề đơn giản là chỉ có mấy cuốn sách là đã giỏi rồi. Tôi chưa thấy ai đọc sách mà thành quá giỏi cả. Đấy là sự thật. Và nếu chúng ta kiên nhẫn, ham mê và đặc biệt là cảm thấy rằng là chúng ta phù hợp với thị trường thì chúng ta sẽ tiến nhanh. Còn những ai muốn nhanh, gọn, sốt ruột, không kiên nhẫn thì có lẽ là không phù hợp với ngành này. Đấy là những lời chia sẻ rất thực lòng của tôi với tất cả những người đang mong muốn tìm hiểu cũng như là bước vào thị trường tài chính và thị trường tài chính quốc tế. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những lời khuyên rất bổ ích cũng như là những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, có một lưu ý nhỏ mà chúng tôi xin phép lưu ý quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem Non-Farm Payroll, báo cáo NFP sẽ ra vào thứ Sáu cuối tuần này. Tuy rằng nó không còn quá ảnh hưởng tới thị trường nhưng đây vẫn là một trong những tin quan trọng của tuần tới. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình cũng như là đồng hành cùng chúng tôi, và xin các quý vị và các bạn hãy cùng trở lại cùng chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta tiếp tục cập nhật những tình hình thế giới cũng như là những diễn biến tiếp theo của xu hướng thị trường thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.